Từ một đất nước kiệt quệ sau chiến tranh, Việt Nam đã vươn lên trở thành một trong những nền kinh tế phát triển nhanh nhất khu vực Đông Nam Á, thậm chí là trên thế giới. Đó là kỷ nguyên vươn mình của dân tộc. Hãy cùng quay ngược thời gian về năm 1986. Việt Nam khi đó như một người vừa bước ra khỏi cơn bão lịch sử. Sau các cuộc chiến tranh chống Pháp, chống Mỹ, rồi 2 cuộc chiến tranh bảo vệ biên giới phía Bắc và phía Tây Nam, đất nước gần như là cạn kiệt sức lực. Quốc lực yếu kém, nền kinh tế bị cấm vận bởi các cường quốc phương Tây và lạm phát phi mã có thời điểm lên đến 774%. Một con số khiến chúng ta nghe và cảm thấy rất rùng mình. Thu nhập bình quân đầu người chưa đến 100 đô la Mỹ, hơn 70% dân số sống trong đói nghèo. Nhiều gia đình chỉ lo đủ bữa ăn qua ngày, chứ chưa dám mơ đến nhà cao cửa rộng hay con cái được học hành tử tế. Trong bối cảnh đó, công cuộc đổi mới năm 1986 được khởi xướng, đánh dấu một bước ngoặt lịch sử. Đảng và Nhà nước đã quyết định chuyển từ cơ chế tập trung quan liêu bao cấp, nơi mọi thứ do nhà nước kiểm soát, từ sản xuất đến phân phối, sang kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa. Đây không chỉ là một thay đổi về chính sách, mà là một cuộc cách mạng tư duy. Việt Nam đã quyết định lột xác để khoác lên mình một diện mạo mới, sẵn sàng hội nhập với thế giới. Kết quả của công cuộc đổi mới thực sự đáng kinh ngạc. Theo Quỹ tiền tệ quốc tế IMF, năm 2024, quy mô nền kinh tế Việt Nam đạt 476,3 tỷ đô la Mỹ, đứng thứ tư trong khu vực Đông Nam Á, vượt qua Philippines và Malaysia. Dự báo năm 2025, con số này sẽ chạm mốc 491 tỷ đô la Mỹ, đưa Việt Nam vào top 34 nền kinh tế lớn nhất thế giới. Và đến năm 2029, Quỹ tiền tệ quốc tế dự đoán Việt Nam sẽ đạt 627 tỷ đô la Mỹ, vượt qua Thái Lan, và chúng ta sẽ chuẩn bị tiếp cận top 30 nền kinh tế toàn cầu. Năm 2030, dự báo quy mô kinh tế sẽ đạt 666,5 tỷ đô la Mỹ, tiếp tục duy trì vị thế này. Từ một quốc gia nghèo khó, Việt Nam đã chuyển mình ngoạn mục. Nhưng điều gì tạo ra kỳ tích này? Ngoài sự lãnh đạo sáng suốt và những chính sách táo bạo, yếu tố địa lý đã đóng một vai trò quan trọng không thể phủ nhận. Việt Nam may mắn sở hữu một vị trí địa lý vàng mà nhiều quốc gia phải ghen tị. Chúng ta nằm ở một khu vực giao thương quốc tế sầm uất, nằm ngay trung tâm khu vực Đông Nam Á, là cầu nối giữa Đông Á gồm những nền kinh tế phát triển như là Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc và Ấn Độ Dương. Với đường bờ biển dài hơn 3.200 km, trong đó phần lớn tiếp giáp Biển Đông, tuyến hàng hải nhộn nhịp bậc nhất thế giới. Việt Nam như một cửa ngõ chiến lược. Điều này biến Việt Nam trở thành một điểm đến lý tưởng cho các nhà đầu tư muốn tận dụng vị trí địa lý để xuất khẩu hàng hóa với chi phí thấp. Hãy nghĩ đến những cảng biển lớn như Hải Phòng, Đà Nẵng, Cái Mép Thị Vải. Đây không chỉ là nơi tàu bè qua lại mà còn là những cỗ máy hút vốn đầu tư từ nước ngoài, chúng ta vẫn gọi là vốn FDI. Những khu công nghiệp mọc lên như nấm xung quanh các cảng biển này, biến Việt Nam trở thành một trung tâm sản xuất toàn cầu. Samsung, LG, Foxconn, những gã khổng lồ công nghệ đều chọn Việt Nam để đặt nhà máy. Vì sao ư? Vì từ những cảng biển Việt Nam, họ có thể xuất hàng đi Mỹ, châu Âu hay bất kỳ đâu trên thế giới chỉ trong vài ngày với chi phí vận chuyển tối ưu. Chẳng hạn, cảng Cái Mép Thị Vải hiện là một trong những cảng nước sâu hiện đại nhất Đông Nam Á, có thể tiếp nhận những siêu tàu container lớn nhất thế giới. Năm 2024, Việt Nam đã thu hút hơn 34 tỷ đô la Mỹ vốn FDI, phần lớn đổ vào những ngành sản xuất công nghiệp và xuất khẩu nhờ lợi thế từ những cảng biển này. Không chỉ có biển, Việt Nam còn có biên giới đất liền với Trung Quốc, Lào và Campuchia. Riêng biên giới với Trung Quốc, nền kinh tế lớn thứ hai trên thế giới, là một lợi thế khổng lồ. Các cửa khẩu như là Lạng Sơn, Móng Cái trở thành những trung tâm thương mại sầm uất, nơi hàng hóa chảy qua như dòng sông bất tận. Trung Quốc không chỉ là thị trường xuất khẩu lớn của Việt Nam mà còn là nguồn cung cấp nguyên liệu quan trọng cho các ngành công nghiệp. Ví dụ, ngành dệt may và điện tử của Việt Nam phụ thuộc nhiều vào nguyên liệu từ Trung Quốc, nhưng nhờ vị trí gần gũi, chi phí vận chuyển được giảm đáng kể. Ngược lại, Việt Nam cũng là cầu nối để hàng hóa Trung Quốc đi ra thế giới qua các cảng biển. Năm 2024, kim ngạch thương mại Việt Nam-Trung Quốc đạt hơn 200 tỷ đô la Mỹ, một con số ấn tượng chứng minh vai trò của yếu tố địa lý. Địa hình của Việt Nam cũng là một kho báu khác giúp thúc đẩy kinh tế. Từ đồng bằng sông Cửu Long, vựa lúa lớn nhất Đông Nam Á, cung cấp hơn 50% sản lượng lúa gạo xuất khẩu của Việt Nam, đến những vùng Tây Nguyên trù phú với cà phê, hồ tiêu và cao su, Việt Nam đã tận dụng tối đa lợi thế tự nhiên để phát triển nông nghiệp xuất khẩu. Bạn có biết rằng Việt Nam thường xuyên là nước xuất khẩu cà phê lớn thứ hai thế giới, chỉ sau Brazil, và cũng thường đứng top 2, top 3 về xuất khẩu gạo. Thủy sản như là tôm, cá tra cũng là những mặt hàng xuất khẩu chủ lực với kim ngạch hàng tỷ đô mỗi năm. Đồng bằng sông Hồng với đất đai màu mỡ và nguồn lao động dồi dào lại là cái nôi của các ngành công nghiệp nhẹ và xuất khẩu hàng tiêu dùng. Rừng vàng, biển bạc cũng là một lợi thế không thể bỏ qua.
Việt Nam có nguồn tài nguyên biển phong phú, từ cá, tôm cho đến dầu khí. Ngành khai thác dầu khí dù không còn là trụ cột như trước, vẫn đóng góp hàng tỷ đô la Mỹ vào GDP. Trong khi đó, ngành du lịch biển với những điểm đến như là Nha Trang, Phú Quốc, Đà Nẵng đang bùng nổ, thu hút hàng triệu du khách quốc tế mỗi năm. Năm 2024, du lịch Việt Nam đón hơn 18 triệu lượt khách quốc tế, đóng góp hơn 10 tỷ đô vào nền kinh tế. Tất cả những điều này đều bắt nguồn từ món quà mà mẹ thiên nhiên ban tặng. Bây giờ, hãy cùng đi sâu vào những cột mốc đã làm nên sự tăng trưởng ngoạn mục của kinh tế Việt Nam. Đây là những chương quan trọng trong cuốn sách phát triển của đất nước ta. Cột mốc đầu tiên, năm 1986. Năm 1986, lạm phát ở Việt Nam đạt mức 774%. Hãy hình dung, hôm nay bạn mua một cái bánh mì giá 1.000 đồng, ngày mai có thể nhảy vọt lên đến 10.000 đồng. Người dân gần như không thể sống nổi, doanh nghiệp thì hoang mang vì giá cả biến động liên tục. Nhưng với những chính sách quyết liệt, Việt Nam đã từng bước kiềm chế con quái vật lạm phát. Những biện pháp bao gồm khai thông thị trường, cho phép người dân tự do kinh doanh, áp dụng chính sách tiền tệ hợp lý và xây dựng hệ thống pháp luật phù hợp với cơ chế thị trường. Đến năm 1993, lạm phát được kéo xuống còn một con số và từ đó đến nay, trừ một vài năm ngoại lệ, lạm phát luôn được giữ ở mức thấp, khoảng 5%. Năm 2025, chính phủ đặt mục tiêu giữ chỉ số giá tiêu dùng dưới 4,5%, một con số cho thấy sự ổn định kinh tế đáng nể. Cột mốc kế tiếp chúng ta cần phải kể đến đó là xóa đói giảm nghèo. Một cụm từ trước đây thường nghe rất nhiều trên TV nhưng bây giờ nghe ít hơn bởi vì chúng ta đã từng bước và làm rất tốt. Năm 1990, hơn 70% dân số Việt Nam sống trong đói nghèo. Hình ảnh những ngôi nhà lá, những bữa cơm chỉ có rau rừng hay sắn độn, khoai độn, ngô độn không còn xa lạ. Nhưng đến nay, tỷ lệ nghèo đa chiều đã giảm xuống dưới 1,9%, một con số mà nhiều quốc gia đang phát triển phải mơ ước. Đây là một trong những thành tựu lớn nhất của công cuộc đổi mới, được những tổ chức quốc tế như Ngân hàng Thế giới và Liên Hợp Quốc ca ngợi. Những chương trình an sinh xã hội, đầu tư vào giáo dục, y tế, cơ sở hạ tầng nông thôn, điện, đường, trường trạm đã giúp hàng triệu người thoát nghèo. Từ chỗ lo cái ăn, người dân giờ đã mơ đến những ngôi nhà khang trang, con cái được học đại học hay thậm chí du lịch nước ngoài. Thực sự là một kỳ tích rất nhân văn. Thu hẹp khoảng cách về mặt thu nhập lại là một bước tiến nữa của Việt Nam. Năm 2000, GDP bình quân đầu người của Singapore cao gấp khoảng 55,8 lần Việt Nam, Thái Lan gấp 5,2 lần, Malaysia gấp 9,6 lần. Nhưng đến năm 2024, khoảng cách này đã thu hẹp đáng kể. Singapore chỉ còn gấp 19,7 lần, Thái Lan là 1,6 lần, Malaysia là 2,7 lần. Việt Nam đã đuổi kịp Indonesia, vượt qua Philippines và Ấn Độ. Năm 2024, GDP bình quân đầu người của Việt Nam đạt khoảng 4.717 đô la Mỹ. Và nếu tính theo sức mua tương đương, 1 đô ở Việt Nam tương đương khoảng 3,33 đô la Mỹ ở Mỹ. Điều này có nghĩa là mức sống thực tế của người Việt Nam đã được cải thiện đáng kể, đạt những cột mốc quan trọng. Một câu hỏi lớn mà nhiều người đặt ra, làm sao Việt Nam đạt được những thành tựu này trong khi xuất phát điểm thấp như vậy? Câu trả lời nằm ở mô hình kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa, một mô hình độc đáo kết hợp giữa sự năng động của kinh tế thị trường và sự dẫn dắt của nhà nước để đảm bảo công bằng xã hội. Mô hình này không phải là sự pha trộn lộn xộn giữa kinh tế thị trường và kinh tế quy hoạch. Thay vào đó, nó là một nền kinh tế thị trường đầy đủ, vận hành theo quy luật cung cầu, nhưng có sự can thiệp của nhà nước để đảm bảo ổn định chính trị, an sinh xã hội và phân bổ nguồn lực hợp lý. Nhà nước không chỉ tạo môi trường cho doanh nghiệp phát triển, mà còn đầu tư vào những lĩnh vực mà thị trường khó làm như giáo dục, y tế hay hỗ trợ những người yếu thế. Những quốc gia như là Nhật, Anh, Canada, Úc, Hàn Quốc và hàng chục quốc gia khác đã công nhận Việt Nam là nền kinh tế thị trường đầy đủ. Điều này cho thấy Việt Nam không chỉ nói suông mà thực sự đã xây dựng một hệ thống kinh tế hiện đại, minh bạch và hội nhập. Ngay cả khi so sánh với những nước như là Philippines hay Ấn Độ, Việt Nam vẫn cho thấy tốc độ tăng trưởng vượt trội. Thậm chí so với những nước từng thuộc khối phía đông như là Ba Lan hay là Hungary, Việt Nam cũng rút ngắn khoảng cách thu nhập từ 11-12 lần xuống còn khoảng 5 lần. Đây là bằng chứng thuyết phục cho sự thành công của mô hình này. Dù đạt được những thành tựu ấn tượng, Việt Nam vẫn đang đối mặt với một thách thức lớn, được gọi là bẫy thu nhập trung bình. Vấn đề là từ thu nhập trung bình đến thu nhập cao là một hành trình đầy gian nan và các bạn có thể tìm hiểu trong một video khác mang tên Bẫy thu nhập trung bình. Thống kê cho thấy trong số 101 quốc gia từng đạt mức thu nhập trung bình vào những năm 1960, chỉ có 13 quốc gia thoát được bẫy này sau gần 50 năm. Lý do, nhiều nước phụ thuộc vào tài nguyên và lao động giá rẻ, trong khi tài nguyên thì sẽ cạn kiệt, lao động sẽ mất lợi thế. Họ sẽ không kịp chuyển đổi sang mô hình dựa trên tri thức và công nghệ. Việt Nam đã nhận ra điều này và đang tăng tốc cải cách. Chính phủ đặt mục tiêu đến năm 2045,
Việt Nam sẽ trở thành một quốc gia phát triển có thu nhập cao. Một điều thú vị cần nhắc đến đó là kinh tế ngầm. Kinh tế ngầm hiểu đơn giản là kinh tế ở những khu vực chưa quan sát được. Ở Việt Nam, các hoạt động như là giao dịch tiền điện tử, cá cược hay là kinh doanh tự do không được thống kê đầy đủ, dẫn đến GDP thực tế có thể cao hơn nhiều so với con số chính thức. Ví dụ, nếu tính cả các hoạt động kinh tế ngầm mà ở các nước khác được hợp pháp hóa như là casino hay cá cược, GDP của Việt Nam có thể sẽ tăng thêm hàng chục tỷ đô la Mỹ. Nhìn lại hành trình gần 40 năm từ một đất nước đổ nát sau chiến tranh, Việt Nam đã vươn lên trở thành một ngôi sao sáng trong khu vực. Từ những ngày khó khăn với lạm phát phi mã, đói nghèo tràn lan, Việt Nam giờ đây là điểm đến của các tập đoàn lớn, là quốc gia xuất khẩu hàng đầu và là hình mẫu cho nhiều nước đang phát triển. Yếu tố địa lý với vị trí chiến lược, đường bờ biển dài, tài nguyên thiên nhiên phong phú đã giúp Việt Nam tận dụng tối đa cơ hội hội nhập. Nhưng quan trọng hơn cả là sự kiên định với mô hình kinh tế, sự lãnh đạo sáng suốt cùng với nỗ lực không ngừng của người dân. Từ những ngày xé rào để khai thông thị trường đến những ngày vươn mình như ngày nay, Việt Nam đã đi một chặng đường dài để đảm bảo mọi thứ luôn được vận hành thông suốt. Hành trình phía trước còn dài, nhưng với đà tăng trưởng hiện tại, Việt Nam hoàn toàn có thể mơ về một tương lai rực rỡ, nơi chúng ta không chỉ đuổi kịp mà sẽ vượt qua nhiều quốc gia khác. Hãy cùng chờ xem, trong 10 hay 20 năm tới, Việt Nam sẽ viết tiếp những kỳ tích nào. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.